Xem bóng đá thì các bình luận viên hay nói Singapore này là cầu thủ này thì gốc Hoa, cầu thủ kia thì gốc Ấn, cầu thủ nọ thì gốc châu Âu. Và nhiều người nghĩ rằng cái đội tuyển này toàn cầu thủ nhập tịch, chả có người nào dân tộc Singapore cả. Thực ra cũng có nhập tịch, nhưng hiểu như vậy là chưa đúng. Và không phải cả đội Singapore cứ ai tên họ lạ là nhập tịch. Chúng ta có dân tộc Việt Nam với người Kinh là đông nhất, Thái Lan có người Thái là đông nhất, Campuchia có người Khmer, Lào có người Lào, Indonesia có người Java là cộng đồng lớn nhất. Mỗi quốc gia dường như đều có một dân tộc đóng vai trò xương sống của đất nước với tỷ lệ tương đối cao. Thế nhưng đến Singapore thì mọi chuyện lại hoàn toàn khác. Bạn có thể gặp một người mang hộ chiếu Singapore nhưng có gương mặt người Hoa. Người khác cũng là công dân Singapore nhưng lại là người Mã Lai. Người tiếp theo lại là người gốc Ấn Độ. Người kế nữa lại mang dòng máu châu Âu. Điều đặc biệt là tất cả đều tự hào mình là người Singapore. Nhưng nếu hỏi dân tộc Singapore là dân tộc nào, câu trả lời sẽ khiến nhiều người phải bất ngờ. Đó là không có dân tộc Singapore theo nghĩa sắc tộc. Đây không phải vì Singapore quá nhỏ, cũng không phải vì họ quên mất nguồn gốc của mình, mà bởi ngay từ ngày đầu hình thành, Singapore đã được xây dựng theo một con đường hoàn toàn khác với gần như mọi quốc gia trên thế giới. Singapore nằm ở cực nam bán đảo Mã Lai, diện tích hiện nay chỉ khoảng 735 km vuông, nhỏ hơn tất cả các đơn vị cấp tỉnh của Việt Nam, thậm chí nhỏ hơn rất nhiều lần. Từ đầu này sang đầu kia của đảo chỉ mất khoảng 1 giờ lái xe. Dân số nước này hiện có khoảng 6,11 triệu người theo những con số thống kê tính đến hết năm 2025. Trong khi đó diện tích chỉ khoảng 735 km vuông. Điều đó khiến quốc đảo này trở thành một trong những nơi có mật độ dân số cao nhất trên thế giới. Tuy nhiên, nếu chỉ tính công dân Singapore và thường trú nhân, dân số là khoảng 4,2 triệu người. Gần 1,91 triệu người còn lại là lao động nước ngoài, du học sinh và những người nước ngoài sinh sống, làm việc tại đây. Ngày nay thì Singapore nổi tiếng với những tòa nhà chọc trời, cảng biển tấp nập và sân bay hiện đại. Nhưng mà nhiều người nhìn thấy lại nghĩ rằng nơi đây từ xa xưa đã là một vương quốc hùng mạnh. Thực tế thì hoàn toàn ngược lại. Suốt hàng trăm năm, hòn đảo này chỉ là một điểm dừng chân của tàu buôn. Thỉnh thoảng các thương nhân Ả Rập, Trung Quốc hay Ấn Độ ghé vào đây để lấy nước ngọt, sửa tàu rồi lại đi tiếp. Trên đảo chỉ có vài làng chài nhỏ của người Mã Lai và dân số cực kỳ thưa thớt. Về tên gọi của Singapore, tên cổ của Singapore là Temasek, trong tiếng Java cổ có nghĩa là thành phố ven biển. Sau này theo truyền thuyết, một vị hoàng tử nhìn thấy một con vật giống sư tử khi đặt chân lên đảo nên đặt tên là Singapura, có nghĩa là thành phố sư tử. Đây là ngôn ngữ của tiếng Phạn. Điều thú vị là đến nay các nhà khoa học đều cho rằng Singapore chưa từng có sư tử hoang dã. Con vật mà vị hoàng tử kia nhìn thấy nhiều khả năng chỉ là một con hổ Mã Lai. Điều quan trọng hơn là dù mang một cái tên rất hoành tráng như vậy, thì Singapore vẫn chỉ là một hòn đảo nhỏ, không hình thành được một cộng đồng cư dân đông đảo để phát triển thành một dân tộc riêng. Mọi thứ chỉ thay đổi vào đầu thế kỷ 19. Người Anh bằng con mắt tinh tường của mình, con mắt của những nhà hàng hải hàng đầu thế giới đã nhận ra vị trí địa lý của Singapore quá đẹp. Nó nằm đúng nút cổ trai của tuyến hàng hải nhộn nhịp nhất châu Á. Tàu từ Trung Quốc sang Ấn Độ phải đi qua đây, từ châu Âu đến Đông Á cũng phải đi qua đây. Và ông quyết định lập một thương cảng tự do. Tự do chính là chìa khóa thay đổi số phận Singapore. Ở thời điểm đó, nhiều cảng trong khu vực thu hút rất nhiều loại thuế, còn Singapore gần như không thu thuế nhập cảng. Điều này giống như việc mở một khu chợ không mất tiền thuê sạp hàng giữa nơi đông người qua lại bậc nhất thế giới. Thế là chỉ trong một thời gian ngắn, thương nhân từ khắp nơi đổ về, hàng hóa mới ùn kéo đến. Thì tất nhiên, khi mà hàng hóa nhiều như vậy sẽ cần người bốc vác, cần thợ xây, cần lái tàu, cần kế toán, cần người buôn bán. Và thế là Singapore bắt đầu thu hút dòng người nhập cư với tốc độ chưa từng thấy. Trong số những người nhập cư, đông nhất là người Hoa. Đầu thế kỷ 19, miền Nam Trung Quốc liên tục xảy ra chiến tranh, thiên tai, mất mùa và dân số tăng quá nhanh. Hàng triệu người Hoa ở Quảng Đông, Phúc Kiến, Hải Nam đã quyết định xuống tàu sang Đông Nam Á tìm cuộc sống mới. Singapore trở thành một điểm đến lý tưởng. Người Hoa mới mở cửa hàng, lập xưởng, xây phố buôn bán, lập ngân hàng, phát triển vận tải và dần kiểm soát phần lớn hoạt động kinh doanh ở trên đảo. Họ mang theo cả ngôn ngữ, phong tục, ẩm thực và tín ngưỡng của mình. Không chỉ có người Hoa, ngay rất gần đó là người Mã Lai. Người Mã Lai từ bán đảo Mã Lai và Indonesia cũng đến rất đông. Người Ấn Độ được Anh đưa sang làm lính, cảnh sát, công chức và công nhân. Sau đó là người Ả Rập, người Armenia, người Do Thái và nhiều cộng đồng châu Âu. Điều chú ý là đa số dân cư trên đảo đều là người nhập cư hoặc con cháu của người nhập cư. Không có cộng đồng nào sinh sống liên tục hàng nghìn năm đủ lớn để trở thành dân tộc chủ đạo như nhiều quốc gia khác.
Thế nên Singapore có người Singapore nhưng không có dân tộc Singapore. Hãy tưởng tượng bạn gặp 4 người đứng cạnh nhau tại Singapore. Người thứ nhất nói tiếng quan thoại ở nhà, người thứ hai nói tiếng Mã Lai, người thứ ba nói tiếng Tamil, người thứ tư nói tiếng Anh. Cả 4 người đều sinh ra ở Singapore, cả 4 đều có hộ chiếu Singapore, cả 4 đều đóng thuế và bầu cử tại Singapore. Họ đều là người Singapore, nhưng về mặt sắc tộc họ hoàn toàn khác nhau. Trong số đó chúng ta có một người gốc Hoa, một người dân tộc Mã Lai, một người dân tộc Ấn Độ, một người thuộc nhóm sắc tộc khác. Nói cách khác, Singapore ở đây là quốc tịch chứ không phải là một dân tộc. Đây là điều rất giống với khái niệm người Mỹ. Một người Mỹ có thể là gốc Đức, gốc Mexico, gốc Nhật, gốc Phi, thậm chí là gốc Việt. Họ đều là công dân Mỹ nhưng không tồn tại một dân tộc Mỹ theo nghĩa truyền thống. Singapore cũng phát triển theo mô hình gần như vậy. Điều này càng trở nên rõ ràng hơn khi mà Singapore buộc phải tách ra khỏi Malaysia. Ở đây là buộc phải tách. Năm 1965, Singapore tách khỏi Malaysia và trở thành quốc gia độc lập. Nhưng tại sao lại phải tách? Trước đó 2 năm thì Liên bang Malaysia được thành lập, trong đó có Singapore và Malaysia. Nhiều người tin rằng đây là một cuộc hôn nhân hoàn hảo. Singapore có cảng biển, có nền thương mại phát triển và nguồn nhân lực chất lượng, còn Malaysia sở hữu diện tích rộng lớn, tài nguyên phong phú, nào là cao su, dầu cọ, thiếc và một thị trường hàng chục triệu dân. Hai bên kỳ vọng sẽ bổ sung cho nhau. Singapore trở thành trung tâm tài chính, thương mại của liên bang, còn Malaysia cung cấp tài nguyên và không gian để phát triển. Thế nhưng tuần trăng mật chỉ kéo dài chưa đầy 2 năm. Những khác biệt về chính trị, kinh tế và đặc biệt là vấn đề sắc tộc nhanh chóng khiến mối quan hệ giữa Singapore và chính phủ liên bang trở nên căng thẳng. Cuối cùng vào năm 1965, Quốc hội Malaysia bỏ phiếu thông qua việc tách Singapore ra khỏi liên bang, tức là loại bỏ Singapore ra khỏi liên bang. Điều đặc biệt, Singapore không phải là bên chủ động đòi độc lập, mà chính Malaysia quyết định để hòn đảo này trở thành một quốc gia độc lập, khai trừ hòn đảo này, tạo nên một trong những cuộc chia tay hiếm có trong lịch sử hiện đại. Cái lúc tách ra, khoảng 3/4 dân số là người Hoa. Nếu bây giờ mà chính phủ Singapore tuyên bố đây là quốc gia của người Hoa, thì người Mã Lai và người Ấn Độ sẽ nghĩ gì? Chắc chắn họ sẽ cảm thấy mình bị gạt ra ngoài. Ngược lại bây giờ mà ưu tiên người Mã Lai vì họ là cư dân bản địa lâu đời hơn, thì người Hoa và người Ấn Độ cũng khó chấp nhận. Lúc này, Thủ tướng đầu tiên, ông Lý Quang Diệu đưa ra một lựa chọn rất táo bạo. Ông ta không cố tình tạo ra một dân tộc Singapore mới. Ông xây dựng một quốc gia Singapore nơi mọi công dân đều bình đẳng bất kể nguồn gốc. Nói cách khác, thay vì yêu cầu mọi người trở thành cùng một dân tộc, Singapore khuyến khích mọi người hãy giữ bản sắc riêng nhưng cùng chia sẻ một lòng trung thành với đất nước. Đó là một sự khác biệt rất lớn. Và cho đến hiện nay, cơ cấu dân số Singapore rất ổn định. Khoảng 75% là người Hoa, khoảng 15% là người Mã Lai, khoảng 8-9% là người Ấn Độ, một phần nhỏ còn lại thuộc về nhiều cộng đồng khác. Chính phủ Singapore không cố xóa bỏ những khác biệt ấy mà tìm cách để các cộng đồng cùng tồn tại hài hòa. Hãy lấy ví dụ, thì một trong những chính sách nổi tiếng nhất nằm ở các khu nhà của Singapore, những khu nhà STP. Hơn 75% người Singapore sống trong các căn hộ, những căn hộ này thì do nhà nước phát triển. Giả sử nếu để thị trường tự do hoàn toàn, người Hoa sẽ thích ở gần người Hoa, người Mã Lai sẽ thích ở gần người Mã Lai, người Ấn Độ thích ở gần người Ấn Độ. Lâu lâu sẽ hình thành những phố người Hoa, phố người Mã Lai, phố người Ấn Độ, những khu nhà người Hoa, khu nhà người Mã Lai, khu nhà người Ấn Độ tách biệt. Điều này từng gây ra nhiều vấn đề ở không ít quốc gia. Vì thế nên Singapore đã áp dụng cái gọi là hạn ngạch sắc tộc trong các khu nhà do nhà nước xây nên. Mỗi khu dân cư phải có tỷ lệ người Hoa, người Mã Lai và người Ấn Độ tương đối cân bằng với cơ cấu dân số của quốc gia. Nhờ vậy, trẻ em từ nhỏ đã học cùng trường, chơi cùng nhau, lớn lên cùng nhau. Hàng xóm có thể mang họ Trần, họ Abdullah hay họ Rai đều là chuyện bình thường. Chính sách này không xóa bỏ sự khác biệt mà khiến sự khác biệt trở thành điều quen thuộc trong cuộc sống hàng ngày. Ngay cả việc công nhận các ngôn ngữ chính thức cũng cho thấy điều này. Singapore có đến 4 ngôn ngữ chính thức, đó là tiếng Anh để kết nối tất cả, có tiếng Hoa, tiếng Mã Lai và tiếng Tamil. Tiếng Anh được dùng trong trường học, kinh doanh và quản lý nhà nước vì đây là ngôn ngữ trung lập, không nghiêng về bất kỳ cộng đồng nào. Tiếng Mã Lai được chọn làm quốc ngữ để ghi nhận lịch sử và vị thế của khu vực. Tiếng Hoa và tiếng Tamil giúp bảo tồn văn hóa của hai cộng đồng lớn. Thế nên, nếu hỏi điều gì khiến Singapore thành công, nhiều người sẽ nghĩ đến tài chính, cảng biển hay sân bay. Nhưng phía sau tất cả phải là con người, phía sau tất cả phải là một nền tảng xã hội rất đặc biệt. Singapore hiểu rằng họ không thể ép hàng triệu người thuộc nhiều nguồn gốc khác nhau trở thành một dân tộc mới chỉ sau vài chục năm. Thay vào đó, họ xây dựng một bản sắc dựa trên luật pháp, giáo dục, kỷ luật, cơ hội phát triển và lòng trung thành với quốc gia. Một người có thể ăn Tết Nguyên đán, người khác đón những cái Tết của riêng mình. Họ có tôn giáo, ngôn ngữ và truyền thống khác nhau,
Nhưng khi khoác lên mình quốc tịch Singapore, họ cùng chia sẻ một mục tiêu, đó là xây dựng đất nước. Cảm ơn và nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.